Tiên tri rúng động năm 2025, 24 triệu người sẽ biến mất bí ẩn. Chào mừng khán thính giả đã đến với kênh Triết lý Nhân sinh. Triết lý Nhân sinh rất vui và phấn khởi khi được đồng hành cùng các bạn trong video ngày hôm nay. Chỉ trong vài tuần đầu năm 2025, thế giới đã ghi nhận hàng chục triệu ca mắc cúm A, với số người nhập viện tăng đột biến và những biến chứng nguy hiểm chưa từng thấy. Tại Mỹ, ít nhất 24 triệu người nhiễm, hơn 310.000 ca nhập viện và 13.000 trường hợp tử vong. Hàng loạt trường học đóng cửa, hệ thống y tế ở nhiều bang đang rơi vào tình trạng quá tải. Nhật Bản cũng không nằm ngoài vòng xoáy, khi số ca cúm A vượt ngưỡng 9,5 triệu người, đẩy các bệnh viện vào tình trạng báo động đỏ. Trong khi đó, tại Việt Nam, dù số ca mắc chính thức công bố có phần giảm so với năm ngoái, nhưng các bệnh viện lớn đang tiếp nhận ngày càng nhiều bệnh nhân diễn biến nặng, nhiều người phải thở máy, thậm chí là ECMO. Đáng lo ngại hơn, các chuyên gia cảnh báo rằng virus cúm có thể đang đột biến, tạo ra những biến thể nguy hiểm hơn. Điều đáng sợ hơn là một số lời tiên tri từ các nhà tiên tri vĩ đại đã từng nhắc đến một đại dịch bùng phát trong thập kỷ này. Sau Covid-19, Nostradamus trong những câu thơ bí ẩn của mình từng ám chỉ một cơn sốt lan tràn khắp hành tinh, khiến con người ngã xuống như những chiếc lá mùa thu. Trùng hợp thay, nhiều nhà nghiên cứu cho rằng điều này có thể liên quan đến một làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng. Vào những năm 2024 đến năm 2030, trong khi đó Baba Vanga, nhà tiên tri mù nổi tiếng của Bulgaria, từng dự đoán rằng một loại virus sẽ tái xuất, biến đổi và trở nên nguy hiểm hơn, tấn công nhân loại vào thời điểm không ai ngờ tới. Phải chăng chúng ta đang chứng kiến lời sớm truyền ấy trở thành hiện thực? Các nhà khoa học vẫn đang gấp rút tìm kiếm câu trả lời. Nhưng trước khi có lời giải, câu hỏi đặt ra là chúng ta có thực sự an toàn hay không? Đây có phải là dấu hiệu mở đầu cho một đại dịch mới? Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì tất cả sẽ được giải mã trong video ngày hôm nay. Dịch bệnh luôn là một phần của lịch sử nhân loại. Thông thường, chúng bùng phát rồi lụi tàn. Nhưng có những đại dịch để lại dấu ấn khủng khiếp bởi mức độ tàn phá của chúng. Chúng ta hãy cùng nhìn lại quá khứ để xem sự tàn phá của một dịch cúm khủng khiếp đến mức nào. Trong thời kỳ hiện đại, không có đại dịch nào gây hậu quả nghiêm trọng hơn cúm năm 1918, còn được gọi là cúm Tây Ban Nha hoặc cúm lợn. Dịch bệnh này đã cướp đi sinh mạng của khoảng 675.000 người, chỉ riêng tại Hoa Kỳ. Nó bùng phát giữa Thế chiến thứ nhất và đã giết chết nhiều binh sĩ hơn cả chiến trận. Sự tàn khốc của đại dịch này lớn đến mức số người Mỹ thiệt mạng còn nhiều hơn tổng số người chết trong Thế chiến thứ nhất. Thế chiến thứ hai, chiến tranh Triều Tiên và các cuộc chiến tại Iraq, Afghanistan cộng lại. Tuy nhiên, cúm Tây Ban Nha không chỉ đáng sợ vì số lượng người tử vong, mà còn vì tốc độ lây lan và mức độ nguy hiểm của nó. Virus này dễ dàng lây nhiễm và có thể giết chết nạn nhân trong vòng chưa đầy 12 giờ. Đáng chú ý, nó không chỉ tấn công người già hay trẻ nhỏ như các chủng cúm thông thường, mà lại gây tử vong cao nhất ở nhóm thanh niên khỏe mạnh, từ 20 đến 40 tuổi. Một số nạn nhân qua đời theo những cách kỳ lạ và tàn khốc, hoàn toàn khác với bệnh cúm điển hình. Triệu chứng của họ có nhiều điểm tương đồng với bệnh dịch hạch D, đại dịch từng giết chết hàng triệu người thời Trung Cổ. Tuy nhiên, khi các nhà khoa học phân tích bộ gen của virus, họ xác nhận rằng đây không phải là cái chiết đen của thế kỷ trước, mà thực chất chỉ là một chủng cúm đặc biệt nguy hiểm. Liệu rằng đợt cúm bùng phát tại Việt Nam gần đây có phải là biểu hiện của một chủng virus cúm đặc biệt? Hãy cùng tiếp tục theo dõi. Năm 1917, Hoa Kỳ vừa bước vào Thế chiến thứ nhất. Các hoạt động huấn luyện và sản xuất công nghiệp diễn ra với tốc độ nhanh chóng mặt để phục vụ cỗ máy chiến tranh. Nhưng giữa bầu không khí chiến sự sôi động ấy, tại vùng nông thôn Haskell Country ở bang Kansas, thuộc vùng Trung Tây của Hoa Kỳ, một cuộc chiến khác âm thầm và nguy hiểm hơn đang bắt đầu. Khu vực này chứng kiến sự bùng phát một căn bệnh bí ẩn và chết chóc. Báo hiệu thảm kịch sắp xảy ra. Người dân trong cộng đồng nông thôn có thể đã nhiễm phải căn bệnh mới, khi mầm bệnh từ lợn bị nhiễm virus lây sang các loài khác và bắt đầu xâm nhập vào con người. Loại virus cúm lợn có tốc độ lây lan cực nhanh và nguy cơ tử vong cao.
Một bác sĩ địa phương hoảng hốt trước số ca tử vong tăng đột biến do loại virus này gây ra và ngay lập tức liên hệ với cơ quan y tế cộng đồng Hoa Kỳ để xin hướng dẫn. Tuy nhiên, dù mối lo ngại của ông được ghi nhận, nhưng không có hành động nào được thực hiện. Xét cho cùng, đây chỉ là một vùng nông thôn hẻo lánh với dân số thưa thớt. Liệu virus có thể lan xa đến mức nào cơ chứ? Khi không còn người mới để lây nhiễm, virus dường như đã suy yếu và có thể đã biến mất ngay tại đó. Nhưng lịch sử lại có cách sắp đặt riêng của nó. Năm 1918 chính là thời điểm hoàn hảo để một đại dịch toàn cầu bùng nổ. Vào đầu năm 1918, các căn cứ quân sự trên khắp nước Mỹ tràn ngập thanh niên đang luyện tập cho chiến tranh. Quân đội vội vã xây dựng doanh trại, bệnh viện, khu huấn luyện và hàng loạt cơ sở mới để đáp ứng dòng người đổ về lên tới hàng trăm nghìn người. Một số là tình nguyện viên, số khác bị bắt đi lính theo lệnh nhập ngũ. Khi căn bệnh bí ẩn vừa lắng xuống ở quận Haskell, một số thanh niên từ vùng này đã rời quê hương để đến trại huấn luyện Footstone Cassette. Trại Footstone đang hoạt động hết công suất, với 56.000 tân binh được huấn luyện chiến đấu. Tuy nhiên không có đủ doanh trại cho tất cả họ. Đó lại là mùa đông lạnh nhất từng được ghi nhận ở phía đông dãy Rocky, nhưng nhiều binh sĩ vẫn phải ngủ trong lều tạm bợ, không có lò sưởi, chỉ đắp chăn mỏng để chống chọi giá rét. Trong nỗ lực giữ ấm, chỉ huy trại ra lệnh dồn tất cả lính vào doanh trại, vô tình vi phạm các quy định về sức khỏe và an toàn, vốn yêu cầu mỗi người lính phải có không gian riêng. Trong doanh trại chật chội, những người lính quây quần bên bếp lò để tìm hơi ấm. Những người đến từ quận Haskell hẳn cũng đứng chen chúc trong đó, ngay cả khi họ bắt đầu ho và hắt hơi, chỉ cần thế thôi. Trong môi trường đông đúc, virus cúm lan truyền nhanh chóng, chỉ mất 6 ngày để dịch bệnh bùng phát. Hàng loạt người bắt đầu đổ xô đến trạm y tế xin nghỉ ốm. Trong vài tuần tiếp theo, toàn bộ căn cứ rơi vào tình trạng khủng hoảng. Với hàng nghìn người mắc bệnh, số ca tử vong nhanh chóng tăng lên, từ 38 đến 50 người thiệt mạng. Nhưng tỷ lệ tử vong này vẫn chưa là gì so với những gì sắp xảy ra. Cúm không xuất hiện một lần, nó luôn bùng phát theo từng đợt, và đợt tiếp theo sẽ còn kinh hoàng hơn bao giờ hết. Đó chính là lý do vì sao chúng ta có các mùa cúm. Mặc dù một đợt bùng phát có vẻ như đã qua đi, virus cúm có thể lẩn trốn một thời gian, lây nhiễm vào một nơi khác trên thế giới, rồi quay trở lại với mức độ nguy hiểm hơn. Trong đại dịch cúm năm 1918, thế giới đã hứng chịu 3 lần sóng bùng phát. Làn sóng đầu tiên tương đối nhẹ, nhưng làn sóng thứ hai và thứ ba lại vô cùng tàn khốc. Dịch cúm tại trại Footstone xảy ra vào cuối mùa cúm ở Hoa Kỳ, khiến nhiều người nhiễm bệnh. Sau đó có vẻ như đã lắng xuống. Quân đội không quá lo lắng, bởi lúc đó họ đang phải đối mặt với một đợt bùng phát sởi nghiêm trọng hơn nhiều. Virus cúm dường như biến mất, nhưng thực chất, nó đã âm thầm lan rộng ra toàn cầu. Vào tháng 4 năm 1918, hầu hết các tàu chở quân đội Mỹ đến chiến trường đều cập cảng Brest, Pháp. Dịch cúm tại trại Footstone dường như đã suy yếu, và một đợt bùng phát mới lại xuất hiện ở Brest và nhanh chóng lan rộng khắp miền Bắc nước Pháp. Mặc dù dịch bệnh đang hoành hành, dòng binh sĩ vẫn tiếp tục đổ vào. Những người lính trẻ khỏe mạnh đặt chân lên đất Pháp, bị nhiễm bệnh, rồi được điều đến các căn cứ quân sự mới và ra tiền tuyến. Họ vô tình mang theo virus cúm đến mọi thị trấn, làng mạc mà quân đội đi qua. Virus nhanh chóng lan khắp nước Pháp, theo chân các binh sĩ vào Bỉ và Hà Lan, vượt qua ranh giới chiến tranh và lây nhiễm cho quân đội Đức. Số binh sĩ bị bệnh quá nhiều, đến mức ảnh hưởng trực tiếp đến kết quả chiến tranh vì họ không còn đủ sức chiến đấu. Từ quân đội Đức, dịch bệnh lan sang dân thường. Đến tháng 5, virus đã xâm nhập vào Ý, vượt qua Địa Trung Hải và tràn vào Bắc Phi. Cùng thời điểm đó, binh sĩ Anh trở về nước, mang theo virus, khiến tỷ lệ nhiễm bệnh và tử vong ở Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha tăng vọt. Tây Ban Nha bị ảnh hưởng nặng nề, với khoảng 8 triệu ca tử vong chỉ trong vòng 5 tháng, do đất nước này giữ thái độ trung lập trong thời chiến thứ nhất. Báo chí Tây Ban Nha không bị kiểm duyệt như ở các quốc gia tham chiến, trong khi các chính phủ khác tìm cách che giấu mức độ nghiêm trọng của đại dịch để tránh làm suy giảm tinh thần chiến đấu. Báo chí Tây Ban Nha tự do đưa tin, khiến nhiều người lầm tưởng rằng dịch bệnh bắt nguồn từ đây.
Chính vì vậy đại dịch này được gọi là cúm Tây Ban Nha, mặc dù thực tế nguồn gốc của nó vẫn còn là một bí ẩn. Dịch cúm tiếp tục lan rộng ra khỏi Tây Âu. Đến tháng 7, nó đã tấn công Scandinavia và Hy Lạp. Cùng thời điểm đó, đại dịch quét qua nước Nga đầy bất ổn, nơi Sa Hoàng và gia đình vừa bị hành quyết, và những người Bolshevik đang đấu tranh giành quyền kiểm soát đất nước. Ở Nam Á, vào cuối tháng 5, một con tàu chở đầy thủy thủ nhiễm bệnh cập cảng Mumbai, Ấn Độ. Ban đầu, chỉ một số công nhân ở bến tàu bị nhiễm bệnh. Sau đó, virus nhanh chóng lây lan đến những người làm việc tại các nhà kho gần đó, rồi lan rộng khắp thành phố. Những con tàu rơi khỏi cảng bị nhiễm bệnh này tiếp tục gieo rắc virus đến nhiều điểm dừng chân khác trên khắp châu Á. Ở Trung Quốc, dịch cúm xuất hiện tại một bến tàu ở Thượng Hải và lan sâu vào đất liền. Đến tháng 6, virus đã tấn công Singapore, một trung tâm thương mại quan trọng, nơi bệnh nhanh chóng lây nhiễm cho công nhân bến tàu, rồi lan sang dân cư địa phương. Từ Singapore, những thủy thủ mang theo dịch cúm xuống phía nam đến Indonesia, rồi theo hướng bắc vào Malaysia và Thái Lan. Đến tháng 7, căn bệnh chết chóc này đã vượt qua sa mạc Sahara, xâm nhập vào Tây Phi, qua các cảng biển như Freestyle, tràn vào Đông Phi, qua cảng Mombasa và lan rộng khắp miền Nam Phi từ Cape Town. Tại Nam Mỹ, bệnh cũng xuất hiện ở Peru vào tháng 7 và nhanh chóng lan rộng khắp lục địa. Đến tháng 8, nó quay trở lại Bắc Mỹ. Chỉ 2 tháng sau, vào tháng 10, đại dịch đã càn quét New Zealand và Nhật Bản. Sang tháng 11, các đợt bùng phát chết chóc lan tràn tại Colombia, Argentina, Uruguay và Chile, bất chấp các lệnh cách ly tàu thuyền, hạn chế tiếp cận bến cảng và những nỗ lực ngăn chặn lây lan. Virus vẫn tìm được đường đến Úc vào năm 1919. Chỉ trong vòng chưa đầy một năm, đại dịch cúm đã bao trùm toàn cầu, biến nó thành một trong những thảm họa y tế nghiêm trọng nhất lịch sử nhân loại. Sự lây lan nhanh chóng của virus cúm năm 1918 có nhiều nguyên nhân. Những yếu tố quan trọng nhất chính là sự di chuyển của hàng triệu binh sĩ trên khắp thế giới và điều kiện sống chật chội, mất vệ sinh của họ, tạo ra môi trường hoàn hảo để virus bùng phát và hoành hành. Theo ước tính, Thế chiến thứ nhất đã cướp đi sinh mạng của hơn 9 triệu binh sĩ và 7 triệu thường dân. Trong bối cảnh tàn khốc đó, một kẻ thù vô hình còn đáng sợ hơn cả chiến tranh đã xuất hiện: biến thể của virus cúm. Mùa hè năm 1918, virus cúm đột biến và trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Ban đầu nó gây ra các triệu chứng quen thuộc như sốt, ớn lạnh, buồn nôn, đau nhức và tiêu chảy. Nhiều người mắc bệnh, nhưng sau đó hồi phục như bị cúm thông thường. Một số người khác phát triển các biến chứng nghiêm trọng hơn, như viêm phổi và tử vong. Tuy nhiên, một nhóm bệnh nhân gặp phải những triệu chứng kỳ lạ và tàn khốc đến mức các bác sĩ không thể tin rằng đây chỉ là bệnh cúm. Trong ấn bản tháng 7 năm 1918 của tạp chí Y khoa Lancet, các bác sĩ lập luận rằng căn bệnh này không thể là cúm vì triệu chứng quá khác biệt. Các bác sĩ của Ý cũng đồng ý với quan điểm này. Ở một số bệnh nhân sốt cao đến mức họ bị ảo giác, một số khác quằn quại vì những cơn đau bắp dữ dội. Các bác sĩ nhầm tưởng rằng họ mắc sốt xuất huyết, có người mất thị lực, mất thính giác hoặc bị liệt tạm thời, thậm chí là vĩnh viễn. Một số người mất hoàn toàn khả năng ngửi, một số khác bị chóng mặt nghiêm trọng, ngã quỵ khi cố gắng đi bộ. Nhiễm trùng tai tiến triển nhanh chóng, từ cơn đau đầu tiên đến lúc màng nhĩ vỡ, chỉ trong vòng vài giờ. Một số bệnh nhân họ dữ dội đến mức rách cơ bụng. Khi khám nghiệm tử thi, các bác sĩ phát hiện phổi của bệnh nhân bị tổn thương, giống như những binh lính chết vì khí độc trong chiến tranh. Nhưng điều kỳ lạ nhất là một triệu chứng mà hầu hết các bác sĩ chưa từng thấy trước đó. Không khí rò rỉ từ những vết rách nhỏ trong phổi và mắc kẹt rơi ra, tạo thành những túi khí nhỏ khắp cơ thể. Khi bệnh nhân di chuyển, những túi khí này kêu lách tách, giống như tiếng một bát bánh gạo giòn. Theo lời một y tá, tôi chưa bao giờ thấy bất cứ thứ gì như vậy. Chúng tôi chạm vào da họ và nó kêu như một lớp vỏ bánh giòn. Dịch cúm năm 1918 không chỉ là một đợt bùng phát thông thường, đó là một cơn ác mộng y tế, một đại dịch có sức hủy diệt khủng khiếp, và nó chỉ mới bắt đầu. Các bác sĩ nhận thấy rằng một khi sắc mặt bệnh nhân chuyển sang màu xanh, họ chỉ còn sống được vài giờ. Đại dịch cúm năm 1918 đáng sợ, không chỉ vì tỷ lệ tử vong cao, mà còn vì nó giết người cực kỳ nhanh.
Nhiều bệnh nhân tử vong chỉ 1 đến 2 ngày sau khi xuất hiện triệu chứng đầu tiên. Thậm chí có người chỉ sống được vài giờ trước khi virus hạ gục hoàn toàn hệ hô hấp. Trong cuốn sách The Great Influencer, một câu chuyện kinh hoàng được kể lại. Tại Cape Town, Nam Phi, một người đàn ông lên một chuyến xe điện. Đúng lúc người soát vé trên xe đột ngột qua đời. Trong suốt hành trình dài chỉ 3 dặm, 6 hành khách khác trên xe điện đã chết, thì người lái xe cũng qua đời ngay trên ghế lái. Anh ta đã chứng kiến tận mắt cái chết lây lan trong vòng vài phút. Nhà dịch tễ học Charles Edward Winslow, giáo sư tại Đại học Yale, đã ghi nhận: chúng tôi đã chứng kiến những trường hợp người bệnh hoàn toàn khỏe mạnh, nhưng tử vong trong vòng 12 giờ. Vào cuối mùa hè năm 1918, virus cúm quay trở lại nước Mỹ, nhưng lần này nó nguy hiểm hơn rất nhiều, mạnh hơn, lây lan nhanh hơn và giết người nhanh hơn. Vào tháng 8 năm 1918, một con tàu chở đầy người bệnh từ châu Âu cập cảng thành phố New York. 4 người đàn ông đã chết trên biển và 200 người khác trên tàu đang mắc bệnh. Họ được đưa đến bệnh viện nhưng không bị cách ly. Tuần tiếp theo, nhiều tàu khác chở theo người nhiễm bệnh tiếp tục cập bến. Tình trạng tương tự xảy ra tại các cảng nước sâu như Boston, Philadelphia và New Orleans. Trong khi virus bắt đầu lây lan từ những cảng này, các con tàu cũng đồng thời rời đi đưa virus đến Canada, Trung Mỹ, Caribbean và Nam Mỹ, gieo rắc dịch bệnh trên khắp các vùng đất mới. Một trong những nơi chịu hậu quả nặng nề nhất phải kể đến Philadelphia. Năm 1918, nơi này là một thành phố đông đúc với hàng trăm ngàn người đổ về để làm việc trong nhà máy thép, bến tàu, sân ga xe lửa và các ngành công nghiệp cung cấp cho chiến tranh. Dân số bùng nổ quá nhanh, khiến nhiều người phải sống trong các khu ổ chuột chật chội, mất vệ sinh. Hàng chục gia đình chen chúc trong những căn hộ nhỏ xíu, phải dùng chung một nhà vệ sinh ngoài trời với hàng trăm người khác. Nhiều người không chỉ chia sẻ phòng ngủ mà còn chia sẻ cả giường, thậm chí thay phiên nhau ngủ. Các nhà trọ cho thuê thường theo ca 6 đến 8 giờ khi một công nhân thức dậy để đi làm. Một công nhân khác sẽ lên giường ngủ ngay lập tức, vẫn dùng chung ga giường với người trước đó. Đường phố Philadelphia bẩn thỉu, tràn ngập chuột, rác thải, phân động vật và thậm chí là cả phân người. Những người dân kiệt sức vì lao động nặng nhọc, dinh dưỡng kém, nước uống không đảm bảo và không khí ô nhiễm. Tất cả đã tạo điều kiện lý tưởng để dịch bệnh phát triển. Các chuyên gia y tế cảnh báo rằng thành phố cần thực hiện các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt, nhưng chính quyền Philadelphia đã phớt lờ cảnh báo này. Và khi virus cúm tấn công, thành phố không kịp trở tay. Tôi có một con chim nhỏ tên là Enza. Tôi mở cửa sổ ra và nó lập tức bị cúm. Đây là bài hát dân gian của trẻ em Philadelphia vào năm 1918, để thấy virus cúm đã len lỏi vào ngõ ngách của thành phố này. Vào giữa tháng 9 năm 1918, một con tàu chở đầy thủy thủ bị nhiễm cúm cập cảng Philadelphia, Naviat. Chỉ trong vài ngày, bệnh viện hải quân bị quá tải, buộc họ phải chuyển bệnh nhân đến các bệnh viện dân sự trong thành phố. Khi các thủy thủ bắt đầu tử vong, virus nhanh chóng lan sang dân thường. 2 ngày sau, khi người bệnh bắt đầu nhập viện, nhiều bác sĩ và y tá vẫn còn khỏe mạnh khi bắt đầu ca trực. Nhưng chỉ sau vài giờ, họ ngã quỵ và nhiễm bệnh nặng. Tuy nhiên, Ban y tế thành phố không muốn gây hoảng loạn. Họ hạ thấp mức độ nguy hiểm của căn bệnh này. Sau cái chết của một số thủy thủ và thường dân, họ tự tin tuyên bố rằng dịch bệnh đã đạt đỉnh điểm và đang suy giảm. Nhưng thực tế, nó còn chưa thực sự bắt đầu. Cùng thời điểm đó, chính quyền liên bang cần huy động tiền từ trái phiếu chiến tranh để tài trợ cho chiến tranh. Mỗi thành phố có một hạn ngạch trái phiếu Liberty Loan cần phải bán. Và Philadelphia đã sẵn sàng tổ chức một cuộc diễu hành lớn để thúc đẩy doanh số. Các bác sĩ y tế cộng đồng đã khẩn cầu thành phố hủy bỏ cuộc diễu hành, lo sợ rằng nó sẽ biến dịch bệnh thành thảm họa y tế công cộng. Tuy nhiên, chính quyền thành phố phớt lờ cảnh báo này. Ngày 28 tháng 9 năm 1918, hàng trăm ngàn người chen chúc trên các con phố trung tâm Philadelphia để tham gia cuộc diễu hành. Trong đám đông chật ních đó, chỉ một vài người ho hoặc hắt hơi, virus đã có thể phát tán. Chỉ trong 76 giờ sau cuộc diễu hành, tức là 3 ngày sau, tất cả 31 bệnh viện trong thành phố đều quá tải. Giường bệnh hết sạch.
Bệnh nhân được đặt nằm chật kín hành lang, văn phòng và ban công ngoài trời. Một số bệnh nhân bị đặt ngay trên sàn bên cạnh những người đang hấp hối. Khi một bệnh nhân qua đời, thi thể của họ được đưa đi và một bệnh nhân mới lại được đặt lên cùng chiếc giường vẫn còn ấm từ người trước đó. Các bệnh viện cấp cứu tạm thời được mở nhưng vẫn không đủ. Bệnh viện bắt đầu từ chối tiếp nhận thêm bệnh nhân. Người dân xếp hàng bên ngoài cầu xin được chữa trị. Nhiều người đã chết ngay trên hàng chờ. Ngay cả những người may mắn được nhập viện cũng không nhận được sự chăm sóc y tế vì các bệnh viện đã hết thuốc. Bác sĩ và y tá quá tải, kiệt sức và bản thân họ cũng đang nhiễm bệnh. Rất nhiều người không có chuyên môn y khoa đã gia nhập đội tình nguyện của các bệnh viện để giúp sức. Thậm chí, một sinh viên y khoa năm nhất được giao phụ trách cả một tầng bệnh viện. Một sinh viên y khoa khác mô tả rằng, tại thời điểm đỉnh dịch, 1/4 bệnh nhân trong bệnh viện đã tử vong mỗi ngày. Tình hình khủng khiếp đến mức các y tá bắt đầu gắn thẻ ngón chân cho những người vẫn còn sống, bởi vì một khi bệnh nhân chuyển sang màu xanh, họ chỉ còn vài giờ để sống. Một số người không có thời gian để phản ứng, họ tử vong trong vòng 24 giờ sau khi nhiễm bệnh. Một y tá tại bệnh viện Mount Sinai bắt đầu ca trực vào buổi sáng, bị ốm đột ngột và qua đời chỉ 12 giờ sau đó. Chỉ 5 ngày sau cuộc diễu hành, chính quyền Philadelphia cuối cùng cũng hoảng loạn và ra lệnh cấm tụ tập công cộng. Trường học, nhà thờ, nhà hát đều đóng cửa, tòa án ngừng hoạt động, mọi hoạt động trong thành phố hoàn toàn đình trệ. Nhưng có vẻ đã quá muộn. Trong vòng 10 ngày, số ca nhiễm tăng từ vài trăm lên hàng trăm ngàn người. Tất cả chỉ vì thành phố đã phớt lờ cảnh báo y tế cộng đồng. 3 tuần sau cuộc diễu hành, 4.500 người đã thiệt mạng. Philadelphia trở thành nghĩa địa mờ. Số người chết quá nhiều đến mức không thể chôn cất kịp. Những người đào mộ đã bị bệnh hoặc từ chối chôn cất nạn nhân cúm. Các nhà tang lễ hết quan tài và tăng giá dịch vụ lên 500%. Người dân bắt đầu cuốn thi thể bằng chăn hoặc bao tải vì không còn vải liệm. Thi thể chất đống trong nhà, trên hiên, trong các con hẻm. Thành phố bắt đầu bốc mùi tử thi nồng nặc. Cuối cùng, các gia đình phải tự đào mộ để chôn cất người thân. Mọi người tránh mặt nhau, bệnh nhân bị bỏ rơi, trẻ em trở thành mồ côi vì cha mẹ chết hoặc quá yếu để chăm sóc chúng. Chính quyền thành phố sụp đổ hoàn toàn. Nhưng những người phụ nữ giàu có ở Philadelphia, nhiều người trong số họ từng tổ chức cuộc diễu hành Liberty Loan, đã cùng nhau lập kế hoạch cứu trợ. Họ tổ chức các bếp ăn từ thiện để phân phát thức ăn. Họ kêu gọi 500 tình nguyện viên sử dụng xe cá nhân làm xe cứu thương. Họ cầu xin sự giúp đỡ, nhưng hầu hết mọi người đều quá sợ hãi để tham gia. Khi chính quyền cuối cùng can thiệp, họ sử dụng quỹ khẩn cấp để mua vật tư và mở thêm nhà xác. Những chiếc xe ngựa và xe tải mui trần bắt đầu thu gom thi thể từ đường phố. Họ đào mộ tập thể, sử dụng máy xúc hơi nước để đổ đất lên hàng trăm thi thể cùng một lúc. Cuối tháng 10, dịch bệnh bắt đầu suy yếu, để lại 13.000 người thiệt mạng, chỉ riêng tại Philadelphia. Cuối cùng, dịch cúm Tây Ban Nha giết chết 675.000 người Mỹ và 50 đến 100 triệu người trên toàn cầu, tương đương 3% dân số thế giới. Tại Ấn Độ, virus cúm giết chết 20 triệu người. Ở Tây Soma, 20% dân số đã tử vong. Câu hỏi lớn nhất được đặt ra ở đây là liệu một đại dịch tương tự có thể xảy ra lần nữa hay không? Dịch bệnh luôn là một phần trong lịch sử nhân loại, từ cái chết đen từ thời Trung Cổ cho đến đại dịch COVID-19 hiện đại. Tuy nhiên, có một điều đáng chú ý là từ hàng trăm năm trước, nhiều nhà tiên tri đã được cho là đã dự báo về những đại dịch này. Liệu đây chỉ là sự trùng hợp, hay thực sự có những lời tiên tri chính xác về dịch bệnh toàn cầu? Và liệu những tiên đoán ấy có liên hệ gì đến dịch cúm năm 2025 đang bùng phát hiện nay? Việc phân tích những lời tiên tri của Nostradamus, Bà Vanga, Kinh Thánh đến các tiên tri phương Đông có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về những dự báo này. Michel de Nostradam, được biết đến với cái tên gọi Nostradamus, là một nhà tiên tri người Pháp nổi tiếng với các bài thơ tứ tuyệt đầy huyền bí. Một số đoạn trong các bài thơ của ông đã được nhiều người giải thích là dự đoán về dịch bệnh. Một đại dịch ôn dịch từ phương Đông sẽ ập đến. Xuyên qua nước và đất, gieo rắc tang thương, các thành phố vắng lặng, người dân than khóc và nền kinh tế gục ngã trong hỗn loạn. Những lời tiên tri này được cho là phù hợp với đại dịch COVID-19,
và giờ đây lại tiếp tục được viện dẫn khi dịch cúm năm 2025 đang gây chấn động toàn cầu. Việc một căn bệnh cúm nguy hiểm xuất hiện với khả năng lây lan nhanh và biến thể phức tạp dường như phù hợp với những dự đoán từ nhiều thế kỷ trước. Bà Baba Vanga, sinh năm 1911, mất năm 1996, là một nhà tiên tri người Bulgaria nổi tiếng với nhiều lời tiên tri chính xác về các sự kiện lớn của thế giới. Theo một số người tin vào lời tiên tri của bà đã đề cập đến một đại dịch lớn vào thế kỷ 21. Những người không có quyền lực sẽ bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Một dịch bệnh khủng khiếp sẽ quét qua các châu lục, gây ra nỗi kinh hoàng và thay đổi nhân loại mãi mãi. Với tình hình dịch cúm 2025 lan rộng, gây ảnh hưởng đặc biệt đến nhóm dân cư dễ bị tổn thương, lời tiên tri này lại càng trở nên đáng suy ngẫm. Kinh Thánh, đặc biệt là sách Khải Huyền, chứa nhiều lời tiên đoán về dịch bệnh và thiên tai. Một đoạn nổi bật trong Khải Huyền 6-8 nói rằng: "Và tôi nhìn, và kìa, một con ngựa tái xanh, kẻ cưỡi ngựa tên là Tử Thần và Âm Phủ theo sau. Chúng được quyền giết hại bằng gươm, đói kém, dịch bệnh và dã thú của đất." Đoạn này thường được coi là một lời tiên đoán về những đại dịch có thể xảy ra vào thời kỳ tận thế. Nó có thể phản ánh những sự kiện thực tế mà nhân loại đã trải qua như đại dịch cúm Tây Ban Nha, COVID-19 và bây giờ là dịch cúm 2025. Khi mà số ca mắc đang tăng lên theo từng ngày và các biện pháp kiểm soát chưa đạt hiệu quả cao. Sylvia Brownie, sinh năm 1936, mất năm 2013. Một nhà ngoại cảm người Mỹ đã viết trong cuốn sách End of Day rằng vào khoảng năm 2020 đến năm 2030, một căn bệnh giống như viêm phổi sẽ lan rộng trên toàn cầu, tấn công phổi và đường hô hấp, chống lại mọi phương pháp điều trị. Ban đầu, lời tiên tri này khiến nhiều người sửng sốt vì nó dường như mô tả khá chính xác về COVID-19. Nhưng khi phân tích kỹ, giờ đây chúng ta đã có vaccine chống lại COVID-19. Điều này không phù hợp với câu nó chống lại mọi phương pháp điều trị. Nhưng hiện tại, khi cúm năm 2025 xuất hiện, các biến thể nguy hiểm và khả năng kháng vaccine ngày càng cao. Người ta tự hỏi, phải chăng lời tiên tri này đang nói đến thời điểm hiện tại hay không? Trong tác phẩm tiên tri nổi tiếng của Trung Quốc, Thôi Bối Đồ, có một bài thơ đề cập đến dịch bệnh. Khí đen che trời, vạn dân than khóc. Một cơn gió độc quét qua thiên hạ, người dân lâm nguy, đường xá vắng tanh, chỉ ai đứt giày mới mong tồn tại. Người Hopi ở Bắc Mỹ cũng có những lời tiên tri về sự thay đổi của thế giới, trong đó có nhắc đến dịch bệnh. Một làn sóng bệnh tật sẽ lan khắp thế giới, nó sẽ là dấu hiệu của sự thay đổi lớn sắp tới. Những ai sống hài hòa với thiên nhiên sẽ có thể vượt qua, còn những ai tham lam sẽ bị cuốn trôi. Lời tiên tri này mang tính cảnh báo và triết lý, khuyến khích con người sống hòa hợp với tự nhiên để tránh thảm họa. Điều này ngày càng trở nên có ý nghĩa khi nhiều chuyên gia nhận định rằng sự xuất hiện của dịch cúm năm 2025 có thể liên quan đến tác động của con người lên môi trường tự nhiên, bao gồm nạn phá rừng và buôn bán động vật hoang dã. Những lời tiên tri về dịch bệnh toàn cầu, dù đến từ phương Tây hay phương Đông, đều có điểm chung là mô tả một đại dịch ảnh hưởng lớn đến nhân loại. Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là đây có phải là những lời tiên tri thực sự hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Một số tiên tri như của Simba Brownie có vẻ rất chính xác và gây kinh ngạc. Những tiên tri khác như của Nostradamus hay Baba Vanga khá mơ hồ và có thể diễn giải theo nhiều cách. Còn trong Kinh Thánh và các sách tiên tri phương Đông thì lại đưa ra những cảnh báo mang tính biểu tượng hơn là dự đoán cụ thể. Sự thật như thế nào, chúng ta vẫn phải chờ tương lai kiểm chứng. Các chuyên gia y tế cảnh báo rằng virus cúm luôn biến đổi. Tiến sĩ Donald Booker từng nói, với đại dịch cúm, câu hỏi không phải là liệu nó có xảy ra hay không, mà là khi nào nó sẽ xảy ra. Câu trả lời không phải là ở virus, mà là ở cách con người phản ứng. Một đại dịch có thể giết chết hàng triệu người, nhưng một phản ứng nhanh nhạy, khoa học và có tổ chức có thể cứu sống hàng triệu người khác. Đại dịch COVID-19 vừa qua chính là một phép thử quan trọng đối với hệ thống y tế của mỗi quốc gia, cho thấy tầm quan trọng của việc đầu tư vào hạ tầng y tế và nâng cao khả năng phản ứng trước các tình huống khẩn cấp.
Những nước có hệ thống y tế vững mạnh với đội ngũ nhân viên y tế được đào tạo bài bản, bệnh viện hiện đại và nguồn lực đầy đủ đã có thể kiểm soát dịch bệnh hiệu quả hơn, từ đó giảm thiểu số ca nhiễm và tử vong. Bên cạnh đó, chiến lược kiểm soát dịch bệnh cũng đóng vai trò then chốt. Các quốc gia áp dụng biện pháp truy vết nhanh chóng, xét nghiệm diện rộng và tiêm chủng kịp thời đã hạn chế được sự lây lan của virus, bảo vệ nhóm dân cư dễ tổn thương. Ngược lại, những nơi có hệ thống y tế yếu kém, thiếu hụt nhân lực và trang thiết bị rơi vào tình trạng quá tải, khiến việc điều trị gặp nhiều khó khăn, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Hơn hết, để phòng tránh dịch cúm hiệu quả, mọi người nên tiêm phòng định kỳ, duy trì vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang nơi đông người, giữ khoảng cách xã hội khi cần thiết và nâng cao sức đề kháng thông qua chế độ ăn uống tập luyện hợp lý. Việc theo dõi các thông tin y tế chính thống và thực hiện đúng khuyến cáo của chuyên gia cũng là chìa khóa giúp bảo vệ bản thân và cộng đồng. Theo các bạn, dịch cúm năm 2025 sẽ diễn ra như thế nào? Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!